Tiếp tục với nhân viên quản lý thông tin đơn hàng Order Management. Bước 1. Chúng ta sẽ cần tạo file mã script tên là Order Management. Sau đó bước 2 là thực hiện triển khai đoạn mã vừa tạo ra để đoạn mã đó hoạt động được trên môi trường Internet. Các bước thực hiện tương tự 100% như bạn đã làm ở phần tạo và triển khai mã quản lý danh mục sản phẩm. Bắt đầu tạo file mã mục Order Management. Bạn trở lại giao diện công cụ Set App Store, Google Apps Script. Có phần Order Management, đây sẽ là giao diện chúng ta làm việc. Ở phần này, bạn sẽ cần điền thêm thông tin cửa hàng của bạn. Phần thông tin này sẽ được xuất hiện trong email xác nhận đơn hàng được gửi đến khách hàng khi đặt hàng thành công ở trang cửa hàng của bạn. Đầu tiên là tên cửa hàng, ví dụ là My Store. Tiếp theo là điền thông tin liên lạc như địa chỉ, email, số điện thoại v.v. Tiếp theo là điền đơn vị tiền tệ ví dụ như Việt Nam đồng. Sau đó điền Google Sheet ID Order Management vào trường thông tin tương ứng. Bạn vào Google Sheet, mở file Order Management lên. Trong cửa sổ này, ở thanh địa chỉ của trình duyệt, ta có một đường link. Đường link này sẽ chứa thông tin Google Sheet ID tương ứng của file. Bạn thực hiện copy dãy ký tự này. Lưu ý là chỉ cần copy phần dãy ký tự nằm giữa phần chữ D dấu xuyệt và dấu xuyệt edit. Bạn quan sát kỹ thao tác trên màn hình. Bạn mở lại giao diện công cụ Set App Store. Dán dãy ký tự ID của file này vào ô thông tin tương ứng. Tiếp theo bạn bấm vào nút Generate Script, thì công cụ sẽ tự động tạo ra file mã cho bạn. Chỉ một giây là xong. Sẽ có một bản thông báo thành công xuất hiện trên màn hình. Bấm vào OK để tắt. Như vậy là ta đã tạo xong file mã để quản lý thông tin đơn hàng. Sau khi tạo thành công đoạn mã App Script Product Management, sẽ xuất hiện phần kết quả, sẽ có thông tin đường dẫn thư mục chứa file mã này trên máy của bạn. Chúng ta sẽ còn trở lại cửa sổ giao diện này, nên bạn đừng nóng vội. Bắt đầu triển khai đoạn mã này để nó hoạt động được. Bạn trở lại giao diện file Google Sheet Order Management. Click vào Extensions. Click vào App Script. Trong cửa sổ App Script, ở mục một Order Management bên tay phải sẽ có trang được để trống. Đây sẽ là nơi bạn dán đoạn mã vào. Trở lại cửa sổ giao diện Set App Store, bạn bấm vào nút Copy Code in File, cho phép bạn copy nhanh nội dung của file mã. Sau khi copy mã, ta trở lại cửa sổ App Script và dán đoạn mã đó vào ô soạn thảo đang để trống. Tiếp theo là bấm lưu lại. Sau khi lưu xong, bạn tiếp tục bấm Deploy. Tiếp tục click vào New Deployment. Cửa sổ New Deployment sẽ mở ra. Bạn click vào biểu tượng bánh răng và chọn Web App. Sau đó sẽ có một cửa mới mở ra. Ở đây sẽ có một số trường thông tin chi tiết. Như trường thông tin mô tả ngắn gọn của deployment này. Tại đây bạn có thể ghi chú bất kỳ điều gì để cho dễ quản lý. Trường thông tin này không bắt buộc phải điền. Chuyển qua phần Web App, XGQS. Bạn chọn mi theo sau là thông tin email cửa hàng của bạn. Tức là chỉ có duy nhất người dùng với email này mới được thực thi đoạn mã. Tiếp theo là Who has access. Bạn chọn ắn Neon. Tiếp theo bạn bấm vào Deploy. Sẽ có một cửa sổ hiện lên. Google sẽ yêu cầu bạn thực hiện cấp quyền để theo chính sách bảo mật của Google. Bạn bấm vào Authorize Access. Cửa sổ tiếp theo, yêu cầu chọn email, thì bạn chọn email cửa hàng của bạn. Một cửa sổ nữa mở ra. Bạn tiếp tục ấn vào Advanced. Tiếp tục, nhấn vào Go to Order Management. Sau đó bạn cuộn xuống, nhấn vào Continue. Sẽ xuất hiện một cửa sổ mới. Ở đây sẽ liệt kê các quyền. Sẽ cần bạn xác nhận để cho đoạn mã có thể chạy được. Bạn cuộn xuống dưới, sẽ thấy chi tiết danh sách các quyền cần được sự cho phép của bạn. Thứ nhất là quyền đọc ghi sửa file Google Sheet. Thứ hai là quyền cho kết nối đến dịch vụ ngoài.
Cụ thể trong trường hợp này là AppSheet để cho phép bạn quản lý cửa hàng trên điện thoại. Chúng ta sẽ nói về việc thực hiện điều này ở phần sau, cụ thể là thiết lập cửa hàng. Và thứ ba là quyền gửi email. Đoạn mã sẽ cần quyền này để gửi email xác nhận đơn hàng khi khách đặt hàng thành công. Bạn chọn Select All để cấp quyền. Sau đó bạn cuộn xuống, nhấn vào Continue. Một cửa sổ thông báo thành công xuất hiện. Trong cửa sổ này bạn có thể thấy hệ thống đã tự động cấp cho một Deployment ID. Bạn có thể hiểu rằng nếu như đoạn mã Order Management là nhân viên quản lý thông tin đơn hàng, thì Deployment ID sẽ là mã số nhân viên. Google sẽ quản lý đoạn mã này dựa trên Deployment ID này, và Deployment ID này sẽ được chúng ta sử dụng ở bước sau. Lưu ý, nếu bạn cập nhật lại đoạn mã thì bạn cũng sẽ cần triển khai lại để lấy một Deployment ID mới. Được rồi, như vậy là bạn đã thực hiện triển khai thành công đoạn mã Order Management dùng để quản lý thông tin đơn hàng. Nhấn vào đăng để đóng cửa sổ này lại. Chúng ta sẽ quay lại cửa sổ AppScript này sau. Bây giờ bạn hãy tạm thời đóng lại trước. Hoàn thành việc tạo và triển khai mã quản lý thông tin đơn hàng.